Non nước Hương Bình dường như đẹp hơn trong những giai điệu ngọt ngào của ca Huế. Bởi ca Huế luôn mang trong mình một sức truyền tải mang chất trữ tình và diễn cảm từ lời ca cho đến giai điệu. Những khúc hát gần gũi nhưng không kém phần sang trọng đã góp phần mang hơi thở của Huế đến với muôn phương. Mình đây là